Giá sốc khi anh em mình đầu tư một cái dòng máy cắt sắt của Makita của Trung Quốc nha anh em. Con này là Makita Trung Quốc nha, anh em mình cùng em trải nghiệm test này. Đấy, máy chạy cực kỳ mượt luôn mà không ít mà giới cho anh em mình có thể gọi là sử dụng và đầu tư. Anh em mình cùng em xem nè, đĩa thì rất là chắc chắn cho anh em mình, lưỡi là lưỡi 355 nha, giá nó cực kỳ rẻ cho anh em mình đang muốn đầu tư và sử dụng. Anh em nào đang có nhu cầu sử dụng một cái dòng máy cắt Makita Trung Quốc có thể gọi là để lại cho em cái comment nhé.